Hôm cô dâu sang nhà chồng, qua sông trên con đò hồng, vừa để điệu đàn buồn mênh mông. Em như mây trôi dịu dàng, tôi lang thang trên bầu trời, và mây đã xa tôi. Âu ơ, âu ơ, có con chim đa đa nó đậu cánh đa, sao không lấy chồng gần mà đi lấy chồng xa. Có con chim đa đa hát lời ní non, sao em lỡ lấy chồng từ khi tuổi còn son. Để con chim đa đa ngậm ngùi đành bay. Nãy con vừa nói giọng gì cơ mà? Nãy con nói giọng gì cơ mà? Ủa đây là tóc vào tai hay là lông tai nó mọc ra như này? Đâu? Đây. Tóc nó vào. Lấy cái kim ấy ra chứ. Xem nào. Lấy bông ra. Em chả đứng dậy lấy kìa. Ngày nào em tuổi 15, em hay nghe tôi ngồi đánh đàn, để điệu đàn